chat. Do we have the chat? Oh yes. If you could please lead meditation for all others, for all the yogis. Dạ, mời cô chấp dẫn thiền hôm nay ạ. Mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ ngồi thiền chung. Quý vị hãy chuẩn bị cho mình một tư thế ngồi thật thoải mái để đảm bảo lưng của mình thẳng, mắt khép hờ, khởi lên quyết tâm lần đầu tiên thầm lặng trong tâm. Kể từ bây giờ cho đến 15 phút nữa, tôi sẽ hành thiền quan sát các bó cơ và rải tâm từ. Kể từ bây giờ cho đến 15 phút nữa, tôi sẽ hành thiền quan sát các bó cơ và rải tâm từ. Kể từ bây giờ trong vòng 15 phút nữa, tôi sẽ hành thiền quan sát các bó cơ và rải tâm từ. Với sự quyết tâm như vậy, ta từ từ đưa tâm quan sát nơi vùng đỉnh đầu. Ta cho phép chúng nặng và luôn luôn thay đổi. Ta tiếp tục quan sát nơi vùng trán, mắt, mũi, môi, cằm, má, hai tai, từ sau đầu. Ta cho phép tất cả các bó cơ toàn bộ nơi vùng đầu đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi. Ta tiếp tục quan sát nơi vùng cổ, hai vai, hai cánh tay trên, hai khuỷu tay, hai cánh tay dưới, hai cổ tay, hai lòng bàn tay, các ngón tay, đầu các ngón tay, vùng ngực, vùng bụng, vùng lưng. Hãy cho phép tất cả các bó cơ và phần thịt ở đây, phần thân trên, nó có đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi. Ta tiếp tục quan sát nơi vùng mông, đùi, đầu gối, hai bắp chân, gót chân, lòng bàn chân, các ngón chân, đầu các ngón chân. Ta cho phép tất cả các bó cơ và phần thịt nơi toàn bộ thân của ta, nó có đặc tính nặng và luôn luôn thay đổi.
khi ta cho phép chúng có đặc tính nặng và thay đổi như chính chúng đang là, thì ta sẽ thoát khỏi được sự dính mắc của cái tấm thân này. Khi ta không còn dính mắc, ta sẽ có sự bình an. Ta hãy quan sát sự bình an. Sự bình an đó ta tò mò xem nó từ đâu mà ta có sự bình an đó. Ta hãy tận hưởng sự bình an mà ta đang có. Và ta hãy chia sẻ cái sự bình an của ta đang có được cho tất cả chúng sanh nơi mà ta đang ngồi. Ta thầm nguyện trong tâm, nguyện cho tất cả chúng sanh trong căn phòng này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh trong ngôi nhà này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh trong ngôi làng này, trong khu phố này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh trong đất nước này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh trên các châu lục được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh trên hành tinh này được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh, trong đó có tôi, được bình an. Nguyện cho tất cả chúng sanh, trong đó có tôi, được bình an. Và bây giờ thời thiền chung đã hết. Ta sẽ phát lên cái nguyện lần cuối thầm lặng trong tâm. Kể từ bây giờ tôi sẽ luôn luôn điềm tĩnh. Kể từ bây giờ tôi sẽ luôn luôn điềm tĩnh. Kể từ bây giờ tôi sẽ luôn luôn điềm tĩnh. Với sự phát nguyện như vậy, ta từ từ trong chánh niệm thay đổi tư thế ngồi chính sang tư thế ngồi phụ. Ta hãy dành ra 1 phút để tận hưởng sự bình an mà ta có được trong thời thiền.
Và bây giờ thời thiền đã hết. Xin mời quý vị hãy trở về. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Dear Bante, we finished the Dhamma talk. We finished the group sitting already. Could you kindly teach us Dhamma, dear Bante? Thank you very much. I wonder if Leticia actually gave only 10 minutes meditation. Because by the time 10 minutes was gone, Leticia was already saying that you will be always peaceful. Dạ, cô chắc ơi, ngài ngài thắc mắc là không biết là có phải là cô dẫn thiền trong vòng 10 phút không? You're muted. Tại vì ngài thấy thời gian từ cái lúc mà cô dẫn thiền cho đến nay là chỉ có khoảng tầm 10 phút đó cô ạ. Hay là cô nhầm mà? Đúng rồi, cô nhầm đấy. If you gave determination 10 minutes in the beginning, then it's okay. But if you gave determination 15 minutes, then it's better to stay those 15 minutes. Dạ. Sorry, Bante, Thắm cho cô sám hối là cô tính nhầm thời gian, đúng thiếu thời gian. Dạ, ý ngài nói rằng nếu như mà quyết tâm đầu tiên nếu mà 10 phút á, thì mình thực hành 10 phút không sao cô ạ. Nhưng mà nếu như Cô quyết tâm nhìn đồng hồ, có nhìn đồng hồ nhầm. Yeah, yes, Bante. she said that please forgive her, like she's like not correct the time because yes. I see. Did she give determination 15 minutes in the beginning? Yes, Bante. 15 minutes. Okay. Well, yeah, it's an experience. We all make mistakes. Dạ, ngài nói không sao ạ. Sorry, Bante. Dạ. Nhưng mà ngài nói là nếu mà quyết tâm 15 phút là mình sẽ hành thiền 15 ạ. Còn nếu như cô quyết tâm 10 dẫn thiền trong 10 phút cũng không sao ạ. Tuân theo quyết tâm đi ạ. Yes. Dạ. Đến giờ pháp thoại chung thì chúng con xin mời chị Trần Linh hỗ trợ chị ngữ sang tiếng Việt ạ. Cảm ơn chị ạ. Yes, Bante. Could you kindly teach us Dhamma? So before we get to the body, today we will be going through bones. I would like to update your meditation on loving kindness. Trước khi mà chúng ta đi tiếp về cái bài giảng về phần thân, hôm nay chúng ta sẽ đi về phần xương. Thì tôi muốn cập nhật cái hướng dẫn về phần tâm từ cho các bạn. So until now, you have been radiating loving kindness by reciting words. So you said, may my mom be in peace. May my mom be in peace. And so on. Or you said, may my dad be in peace. May my dad be in peace. So that's how you were radiating loving kindness so far.
Đến nay thì chúng ta vẫn cứ giải tâm từ bằng cách là lặp đi lặp lại những cái từ, chẳng hạn như nguyện cho mẹ tôi được bình an, hoặc là nguyện cho bố tôi được bình an. Đó là xưa giờ ta vẫn thực tập như vậy. That's the beginner's practice. By now you should already have some experience and you can move on to a level up. Và đó là cái thực hành của những người mới bắt đầu thôi. Còn đến bây giờ chúng ta cũng đã phải có một ít kinh nghiệm rồi và chúng ta có thể nâng cái level lên. When your mind is well settled at the object and you do not have thoughts and troubles and confusion and doubts, then you do not need those words. Those words are like these words only help you to connect yourself with the object. You're not connected to the object directly. Now, at this moment, when you have settled your mind on your object and you are well familiar with it, you can relate yourself to the object directly without any words. Thì lúc trước và bây giờ thì tâm của ta đã được đặt ổn định ở trên đối tượng rồi, và ta không còn bị rối nữa, và ta cũng không còn hoài nghi nữa, thì thực ra là ta không cần những cái từ này nữa, bởi vì những cái từ này trước đó là nó giúp ta để kết nối với đối tượng khi mà ta không có trực tiếp tự kết nối được với đối tượng. Thế nhưng mà bây giờ thì ta đã kết nối được với đối tượng rồi, và tâm của ta đã đặt được ổn định trên cái đối tượng đó rồi, và ta rất là thành thạo, thân thuộc với cái đối tượng đó rồi, thì ta sẽ tự kết nối với đối tượng mà không cần phải dùng câu chữ nữa. So words, you can put them away, you can drop them. For some of you, it may not be intelligible. How am I going to meditate without words? Well, it is possible, and you can actually see it yourself. If you make gaps between each words, then you will find out that you are able to continue radiating loving kindness in those gaps. So instead of saying, may my mom be in peace, you can say, may my mom be in peace. And you have there gaps between the words. And you can watch that your loving kindness does not decrease or stop in those gaps. It just continues. So if you're enough mindful and you can notice this, then that will be your start of accepting the fact that you can radiate loving kindness without any words. So first you need to accept that fact that you can do it. All right, that's a shock. When I experienced it, I was so shocked. It was so hard for me to accept it. Wow, I really do not need to use words. That's amazing. So first you need to show yourself that it's true. As soon as you accept it, well, then it's easy. You will just increase these gaps so that they're so long that you find out that you do not need the words anymore. Và đối với những câu chữ thì việc ta cần phải làm đó là ta sẽ gạt bỏ chúng đi. Đối với một số người thì tôi biết điều này là khó hiểu. Thế nhưng mà nó hoàn toàn là có thể. Bạn hãy tự kiểm chứng lấy. Chúng ta sẽ tạo ra những cái khoảng cách ở giữa những cái chữ, và chúng ta sẽ nhận thấy rằng là chúng ta có khả năng để tiếp tục cái tâm từ ngay cả ở trong những cái khoảng trống này. Thay vì nói nguyện cho mẹ tôi được bình an thì ta sẽ nói nguyện cho mẹ tôi. Đó. Thì ta sẽ giãn cái chữ ra như vậy, và ta sẽ xem
và xét được rằng là ở giữa những cái khoảng cách đó thì cái tâm từ của ta vẫn cứ tiếp tục chứ không bị giảm đi, không bị dừng lại ở trong những cái khoảng trống đó. Và nếu mà chúng ta đủ chánh niệm thì ta sẽ nhận thấy rằng là ta có thể giải được tâm từ mà không cần câu chữ. Như vậy điểm thứ nhất là ta cần phải chấp nhận rằng ta có thể làm được điều này. Và bản thân tôi ban đầu cũng rất là sốc khi mà nhận ra rằng là không cần câu chữ mình vẫn có thể giải tâm từ được. Nhưng mà khi mà bạn đã chấp nhận rồi thì bạn có thể chứng minh cho bản thân bạn thấy rằng điều đó là sự thật. Và bước thứ hai là ta sẽ tăng dần cái khoảng cách, những cái khoảng cách này ra, và dần dần thì ta hoàn toàn là không cần đến câu chữ nữa. So that's your update. Watch how the words are coarse, how they're not needed, how they're disturbing your practice. Then, when you realize that your words are disturbing your practice, make gaps between the words. So that's step 2. Step 1, first notice that the words are coarse, that your meditation is obstructed, is hindered by the words. You cannot go enough deep because of these words. Second, you make gaps between the words. When you have made gaps and you see that you can radiate love and kindness sufficiently, then 3, you make the gaps very long. And number 4, you remove the words and meditate without words. Như vậy là có 4 bước. Và đó chính là cái phần cập nhật dành cho các bạn ngày hôm nay. Ta sẽ nhận ra rằng là câu chữ thì nó là thô, nó là không cần thiết và nó làm phiền đến cái phần thực tập của ta. Do đó là ta sẽ tạo ra những cái khoảng trống. Như vậy là có 4 bước. Bước thứ nhất là ta nhận thấy rằng là ngôn từ là thô và nó cản trở cái tiến bộ của ta, làm cho ta không tiến sâu hơn được. Bước thứ hai, ta tạo ra các cái khoảng trống giữa những từ ngữ và cho đến khi mà ta thấy là ta vẫn có thể giải tâm từ được ở trong những cái khoảng trống đó. Bước thứ ba là ta tăng giãn cái khoảng trống này ra lớn hơn. Và bước thứ tư là ta hoàn toàn loại bỏ những câu chữ và ta sẽ hành thiền mà không có những cái từ ngữ câu chữ này. Okay, so let's move on. We will be looking at some bones. Và bây giờ ta sẽ đi tiếp và hôm nay thầy ta sẽ xem đến phần xương. So far, we were talking about the hair, body hair, nails, teeth, skin, and muscles. Từ đầu đến giờ là ta đã học về tóc này, lông, móng, răng, da và cơ rồi. So now let's look at bones. Bây giờ ta sẽ xét về phần xương. So there are about 208 bones in the body, and these bones are very much alive. They are hard at work. Và trên cơ thể ta thì có khoảng 208 chiếc xương trong cơ thể, và những cái xương này thì nó rất là sống động và nó rất là chăm chỉ. So bones produce a kind of protein that supports your brain so much that this part of the brain called hippocampus allows you to use your memory. So bones are related to your memory. You can remember your past experiences thanks to the protein created by the bones.
Và xương thì tạo ra một cái loại protein mà hỗ trợ cho hoạt động của não, cụ thể là cái phần hồi hải mã của não. Và cái protein này thì cho phép chúng ta sử dụng các cái ký ức, các cái trí nhớ của chúng ta. Như vậy ta thấy là xương thì liên quan trực tiếp đến trí nhớ và cho phép ta nhớ những chuyện mà đã xảy ra, những cái kinh nghiệm đã xảy ra trong quá khứ. Bones also produce a certain kind of molecule which supports production of immune cells so that you can better deal with bacteria and viruses. Và xương thì còn tiếp tục là tạo ra các cái một cái loại phân tử mà giúp cho hỗ trợ cho cái sự miễn dịch, các cái tế bào miễn dịch của chúng ta để mà chúng ta có thể ứng phó với cả vi khuẩn và virus tốt hơn. Bones are also behind production of blood and of fat. Và xương thì cũng đứng đằng sau cái sự sản xuất da, máu và mỡ. So bones, if they get broken, they can get repaired. For example, unlike teeth, which are not bones, teeth are not bones, which if they get broken, they do not get repaired. Và khi mà xương gãy thì nó có khả năng tự liền lại được chứ không như răng. Và răng thì không phải là xương. Và khi mà răng gãy thì nó không tự liền được. So we'll be looking at the different parts of the bones. So we can say that, or one doctor said, that the bone is a gatekeeper of aging, because as long as the bone is healthy, our muscles and memory and other parts of the body function very well. Ta sẽ đi qua các cái phần của bộ xương, và có bác sĩ thì đã nói rằng là xương là người gác cổng của cái quá trình lão hóa, của sự già đi. Bởi vì nếu như mà xương mà chắc khỏe thì bản thân chúng ta, rồi cơ bắp của chúng ta và trí nhớ của chúng ta và các cái phần khác của thân thì cũng hoạt động chức năng rất là trơn tru. Right. So as you're considering the bones, consider the danger in them. You do not consider the danger as the disease that you already have there. That's not the meaning of the word danger, right? So danger means that there is a probability of a disaster, not that there is a disaster. Và khi mà ta xem xét xương thì ta sẽ xem xét cái sự nguy hiểm ẩn chứa trong nó. Tức là ta không có xem xét cái bệnh tật mà đã có sẵn ở đó rồi, đúng không ạ? Tại vì nghĩa của cái từ nguy hiểm là nó không phải là cái có sẵn, đúng không ạ? Nguy hiểm thì có nghĩa là khả năng để xảy ra thảm họa, chứ không có nghĩa là có thảm họa sẵn ở đó. So we consider these bones as parts of the body. So as we are gradually dissolving and disassembling this body in our mind, we realize that there is no entity that could be called self, because they're just shards. They're just shards put together. So we have here, for example, the skull is made up of little pieces which are similar to pot shards. Can you see? As if it already was broken and now it is glued together. So that's what are your bones. They're made up of, especially the skull, but many of the parts of the skeleton, they are just pieces. They're cubes or sticks or
little thorns. So these are little pieces like in a Lego that make up your skeleton, and that skeleton is the base for all of this body. Và ta sẽ khi mà ta xem xét về xương á, thì ta sẽ thấy rằng là xương thì cũng như những cái phần khác của cơ thể, khi mà chúng tan rã ở trong tâm ta thì ta sẽ thấy rằng là chúng chỉ được làm bởi những cái phần nhỏ, những cái mảnh nhỏ ghép lại với nhau, và không có một cái ngã nào tồn tại ở đó cả. Ta hãy quan sát cái phần xương hộp sọ này, như thể là nó làm từ những cái mảnh nhỏ mà ghép lại với nhau, được gắn keo lại với nhau vậy. Và các cái phần xương khác cũng vậy, chúng làm có thể là có những cái dạng hình khối lập phương, hay là những cái mảnh xương mà hình que, hay là có những cái mảnh như những cái gai, và chúng như những cái miếng Lego mà ghép lại với nhau và tạo nên bộ xương này, và bộ xương này thì là nền tảng cho toàn bộ cái cơ thể này. All right. So we will gradually disassemble this the skeleton so that we see that it's just pieces and it's not one unit together. So we are looking here at the lower jaw. The lower jaw has the shape of a horseshoe, and it does not contain any bone inside. Và ta sẽ phân tích toàn bộ bộ xương này để thấy rằng là chúng là những cái mảnh nhỏ được ghép lại mà thôi, và nó không phải là một cái khối thống nhất. Và bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào cái xương hàm dưới. Nó có một cái hình dạng cái móng ngựa, và bên trong thì nó không có cái xương nào khác nữa cả. Now we are looking at the skull from below. You can see here's the foramen magnum, which is the large hole through which the spinal cord is entering the skull. Và bây giờ thì chúng ta nhìn vào cái hộp sọ từ phía dưới lên, và chúng ta sẽ thấy là ở đây có một cái lỗ tên là foramen magnum. Thì đây là một cái lỗ lớn ở đáy sọ để mà cái tủy sống có thể đi qua được. Now we are looking at the eye sockets. Notice the pochards here that make up the skull. Và bây giờ thì chúng ta sẽ can you repeat that word? The nasal. Do you know what's a pochard? I don't know it. Just ask me. I will be happy to tell you. Yes. Pochard is when you have a pot. You know, if you have a pot made of clay and you drop it on the ground, it will break into little pieces. Each piece is called pochard. Maybe I'm pronouncing it wrong. That's also possible. Pochard. I think it's something like this. Do you see it in the chat box? Yes. Pochard. Yes, pochard. I see it in the chat box. Got it? Pochard. Check your dictionary. Yes. I see. I use it. I find it. Yeah, I found it. Pieces of a broken clay pot. Yes. That's right. It's a piece of broken clay pot, and if you look at the skull, it's as if the skull is made up of broken clay pot pieces. Do you see it? Yes, understood, Bante. Yes. Và nếu mà ta nhìn vào cái phần xương sọ ở đây thì ta sẽ thấy rằng là chúng như là những cái mảnh sành ghép lại với nhau. Thì lúc đó con chưa hiểu cái từ mảnh sành, thì sư giải thích là ví dụ mình mà có một cái ấm bằng đất sét, ấm bằng gốm sứ chẳng hạn, khi mà nó bị vỡ ra, mình làm rơi vỡ nó thì các cái mảnh đó gọi là mảnh sành. Okay, notice, look at this, like pieces of broken pot glued together. Yes. Chúng ta nhìn vào cái hình này thì sẽ thấy là như là những cái mảnh vỡ của một cái ấm, đúng không ạ? Của một cái ấm, của một cái nồi mà bị vỡ ra thì xong rồi gắn keo lại với nhau.
in Myanmar, if somebody is foolish, stupid, they call him. They say that the pot is not filled. The pot is not full. I see. We have the same in Vietnam, like You also empty-minded. say Yes, something like that. empty-minded. Yes. Ở Miến mà ai mà ngu thì người ta sẽ nói là cái ấm rỗng. Thì con nói là tiếng Việt cũng có như vậy, cũng nói là đầu rỗng tuếch. Okay. So as you meditate on your skeleton, you realize that it's just pieces of things. It's not you. Và khi mà mình thiền quán về bộ xương thì mình sẽ nhận thấy rằng là nó là những cái mảnh nhỏ ghép lại và nó không phải là bạn. This is the nose, the bone that's the base of the nose, and we are looking at it from the front. So here you have your nostrils, and this is going in. This would be from inside. We are going. We are looking from inside of the skull, and this is from outside. Cái ảnh này thì là đang nhìn từ ngoài vào của cái phần xương mũi, cái phần xương mà làm khung cho cái mũi ạ. Thì ở đây là cái phần dưới này là chỗ để cả lỗ mũi, ở phần dưới là lỗ mũi ạ. Còn cái bức ảnh thứ hai sư vừa chỉ là nhìn từ bên ngoài. You know, in the Mahosaddha Jataka is written that Mahosaddha was able to recognize from a skull whether it is a man or woman, and he used for it the stitches. I think it's called stitches. I'm not sure. The stitches in these lines, and he looked at these lines and he recognized from these particular lines whether it is a female or male. And I was so much interested in this because it seems that until today none of the doctors or none of the medical scientists have found a significant difference in these lines in the male or in the female skull. So that's just a curiosity. Trong cái chuyện tiền thân Mahosada thì cái vị Mahosada này có thể nhìn vào cái hộp sọ mà nhận diện được là đây là xương sọ của người nam hay là người nữ, và dựa vào những cái đường vân như thế, những cái đường mà các cái mảnh nó ghép lại với nhau ạ, các cái đường nối lại với nhau ạ, của cái mảnh lúc nãy ạ, thì nhìn vào cái đường đó mà vị đó nói được là hộp sọ của người nam hay người nữ. Thì tôi thấy cái thông tin này rất là hay, bởi vì tính đến nay thì các nhà khoa học, các nhà nghiên cứu cũng chưa tìm được ra cái sự khác nhau giữa hộp sọ nam hay hộp sọ nữ mà dựa trên những cái đường vân này. So here you can see the nasal bone. This is how it looks from outside. Đây chúng ta có thể thấy xương mũi nhìn từ bên ngoài vào như thế này. And then this is how it looks from inside. Và nhìn từ bên trong thì trông nó như thế này ạ. All right, so now we are looking at the skull from above. You can see here the big hole through which the spinal cord goes. Here's the nose bone, the ethmoid bone in front. Here we have the eye sockets, and so that's how it looks like. Và ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy cái hộp sọ từ trên xuống ạ, và chúng ta sẽ nhìn thấy ở đây giữa này có một cái lỗ lớn là để cái phần tủy sống đi qua. Thế xong rồi đến cái phần này là cái phần xương mũi, là cái phần ở phía trước, và ở đây thì có hai cái hố mắt nữa. Here again you can see that it's made up of pieces. So this is one piece. I think this is another piece. And we have the nasal bone, another piece, and yet another piece.
chúng ta sẽ thấy là nó được ghép lại từng các cái mảnh với nhau. Ở đây là một mảnh, xong đến xương mũi, xong bên này lại một mảnh, lại tiếp một mảnh. And in the skull, there are hollow spaces, like spaces where you have basically just air pockets inside, which which reduce the weight of the skull, and they also influence the way how we sound when we talk. Và ở trên cái phần xương sọ thì chúng ta có thể thấy có những cái chỗ lõm, nó giống như là những cái khoảng không, và nó giống như là những cái túi khí vậy. Và những cái túi mà có chứa không khí bên trong này thì nó có chức năng là để làm giảm cái sức nặng của hộp sọ, và nó cũng có ảnh hưởng đến cái âm thanh của chúng ta khi mà chúng ta nói chuyện. So if we look at the skull, this is how I cut it off. Let me see. Oh, we get. So there are hollow spaces where there's nothing, just air in the skull. These spaces, they have some kind of lining around, so the walls are still fleshy, but they're hollow. Those spaces are hollow, and there are 4 pairs like that. So we get 2 around the nose, then we get another 2 behind the nose, then we get tiny little pockets, the so-called ethmoid air cells behind the nose, and then we get yet another pair in the forehead. So these are hollow spaces that are just filled with air, unless you catch cold. If you catch cold, then the mucus that's created in them to maintain them clean from bacteria doesn't find its way out from the nose or from the body, because the way how these hollow spaces are connected to the other part of the skull is commonly through very tiny little pathways. When you catch cold, these tiny little pathways get blocked, so these hollow spaces cannot clear themselves from the mucus, which is naturally created there. And so the mucus builds up, and so that's why your voice changes, and why you feel the pressure in those places. Và đây là cái ảnh lúc trước sư chỉ là cái vắt cắt của cái hộp sọ. Và ta thấy là ở đây có những cái lỗ trống, có những cái khoảng trống ở đây, và trong này chẳng có gì, chỉ có không khí thôi. Nó nằm trong hộp sọ, và xung quanh những cái khoảng này thì nó có cái đường viền, và cái phần thành của nó, và cái phần thành xung quanh thì có thịt, nhưng mà chúng thì chỉ là những cái lỗ thôi, và những cái có 4 cái cặp như vậy. Và xung quanh mũi thì ở đây có 2 ạ, tổng là có 4 cái chỗ lỗ như vậy, và 2 bên xoang ở 2 bên mũi. Hai cái xoang ở 2 bên mũi ạ. Và chúng ta có những cái lỗ nhỏ xíu ở đây nữa, và ở đây thì được gọi là 2 bên xoang ở 2 bên mũi, và sau đó chúng ta có thêm một cặp nữa ở trên trán, và chúng cũng là những cái chỗ bị hõm vào, và chúng cũng là những chỗ trống và được lấp đầy bởi không khí. Và nếu như mà bạn mà bị cảm thì sẽ có cái chất nhầy được tạo ra ở trong những cái vùng lõm, vùng trống này, và cái chất nhầy này thì đóng vai trò là để chống lại vi khuẩn, là để giữ sạch khỏi vi khuẩn. Và những cái chất nhầy này thì sẽ phải tìm cái con đường, tìm cái chỗ để thoát ra khỏi cơ thể, bởi vì là những cái
những cái khoảng trống này thì chúng ta thấy là chúng có cái sự liên kết với nhau. Chúng có sự liên kết với nhau thông qua những cái con đường nhỏ, thông qua những cái đường, những cái lối nhỏ, những cái đường nhỏ. Và khi mà ta mà bị cảm á, thì những cái lối nhỏ này, những cái đường dẫn nhỏ này nó bị tắc nghẽn. Và khi mà nó bị tắc nghẽn thì những cái khoang trống này nó không thể nào mà tự làm sạch được bản thân mình. Tức là cái chất nhầy nó không có thoát ra được, và cái chất nhầy nó sẽ dồn tích ở đó. Do cái lối thoát ra nó bị tắc, cái chất nhầy nó dồn tích ở đó, và đó là lý do mà cái giọng của ta nó bị thay đổi. Và ta cũng cảm thấy cái áp suất, cái sự căng tức ở trong những cái chỗ này. So here you can see these pockets. So we have 4 pairs of these pockets, of these air pockets. So there's one in the forehead. Again, there are 2 around the nose. There are 2 more behind the nose, and then there are these tiny little pockets right behind the nose. Và ta hãy quan sát những cái túi này trên bảng, là những cái hình trên màn hình, là những cái hình về những cái túi mà sư vừa giảng ạ. Thì ở phía có 4 cặp, ở phía trước trán là có một cái túi, và 2 cái túi là quanh mũi, và 2 cái nữa đằng sau mũi. So now we are moving on towards the spine. So the spine contains the spinal cord. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp đến cái phần xương sống, và xương sống thì có tủy sống. It is made up of vertebrae, which are circular, and they need to provide enough space for the spinal cord. Và chúng được làm nên bởi các cái đốt sống. Đốt sống thì có cái dạng tròn, và ở giữa chúng cần phải có đủ cái không gian để chứa cái phần tủy sống. They have a little spine or spike at the back. Và nó có một cái mẩu ở phía đằng sau. Nó có cái phần mũi nhọn ở phía đằng sau. And so these vertebrae, they are separated by so-called discs. All right, these are called spinal discs. These discs make the movement of the spine soft and smooth, but later in the age, when you get old, these discs may rupture. When they rupture, then they do not provide that cushioning between the vertebrae, and so your bones then rub against these nerves between, and that can be very painful. Và những cái đốt sống thì được phân tách bởi các cái đĩa đệm, và các cái đĩa đệm này thì sẽ hỗ trợ cho cái chuyển động của cái đốt sống nó được mềm mại, mượt mà. Nhưng mà khi mà ta già đi thì những cái đĩa đệm này nó có thể bị vỡ ra, và khi mà đĩa đệm nó bị vỡ thì nó không có cung cấp được cái lớp đệm ở giữa cái đốt sống nữa, và như thế là cái xương của chúng ta nó sẽ cọ trực tiếp vào cái dây thần kinh ở giữa chúng, và như thế là chúng ta sẽ cảm thấy rất là đau. Okay, so this is the spine in full. The spinal column is made up of 33 bones. So there are 7 vertebrae in the neck region. Then there are 12 in the chest region. 5 in the region close to the belly.
another 5 in the region close to the genitals, and 4, and 4 also right there. So you can see that it is, so there are these 9 bones in the lower part, in the bottom of the spinal column. Và đây là cái hình ảnh đầy đủ về cột sống của chúng ta. Thì cột sống sẽ gồm có 33 xương, và ở cái phần cổ thì gồm có 7 đốt sống, phần ngực thì 12 đốt sống, phần gần bụng thì có 5, và cái phần mà chỗ gần cơ quan sinh sản thì nó có 5, và ở phía dưới cùng nữa nó có 4. Như vậy là ở cái phần phía dưới của chúng ta thì là tổng là có 9, 5 cái gần cơ quan sinh sản và 4 cái nữa thấp hẳn xuống. Và ở cái phần phía dưới cùng là sẽ có 9. Okay, now we will be looking at the sciatica nerve. So not yet. I have it a little bit jumbled. Okay, so this was the spinal column. Now let's get back up, and we see here the clavicle, which is the collarbone. Bây giờ ta lại đi dần lên trên ạ, và đây là cái phần xương quai xanh ạ, là cái phần xương chỗ cổ áo ạ. Then we have the scapula, which is also called the shoulder bone. Và tiếp theo là cái phần xương vai ạ, scapula, còn được gọi là xương vai. Shoulder blade. And now look at the way how the humerus is attached to the shoulder blade. There's actually no protection. If you take, for example, the knee is standing, not the knee, the femur. The femur is nicely protected through, around the knee, around the femur's head. You see, the femur's head. This is the femur bone. This little ball there. You see this little ball there. It is completely protected by the pelvis. Whereas if you look at the attachment of the humerus, so this is the humerus bone, it's the humerus bone, and now we have the humerus head, and the humerus head is not protected in any way. Bây giờ ta sẽ nhìn và so sánh. Nếu như mà cái phần xương đùi lúc nãy sư chiếu là cái phần xương đùi thì ở phần đầu nó được bao bọc và nó gắn sâu vào cái phần xương hông. Cái xương đùi lúc nãy thì nó được bao bọc và nó có cái quả bóng tròn tròn nó được gắn vào và nó còn được bảo vệ. Thế nhưng mà cái phần xương cánh tay này thì cái đoạn mà nó nối với vai này thì là nó chỉ có đặt vào đó thôi và nó không có được bảo vệ, nên là nếu mà bị tấn công thì sẽ rất là nguy hiểm. All right. Notice regarding these limbs, an interesting thing that both of the
legs and hands, legs and arms, they consist of three. They're a little bit like branches. So you get one big bone coming from the trunk, and then it continues by two bones, and then connected by the cubicles, by the cube shaped bones, we get the fingers. Nếu như mà ta nhìn cả cái phần xương chi cả rất là hay là cả chân và tay thì nó có dạng như là những cái cành cây vậy. Lấy ví dụ như cái tay này thì như là một cái cành mọc ra từ thân, mọc ra từ cái thân thì nó sẽ có một cái xương lớn ở đây. Thế xong rồi ở phía dưới thì lại chia thành hai cái xương nhỏ, và ở phía dưới nữa chỗ phần bàn tay thì lại là những cái xương mà hình khối lập phương và tạo nên các cái ngón tay. Now look at how now we are looking at this part where the humerus is connected to the radius and ulna, the two thinner bones of the forearm, and we can see that the radius, I think the radius is clinging on the humerus in a very interesting way. I have made this one transparent so that you can see how the humerus looks under the radius, and the ulna is just besides, accompanying the radius. Và nếu như mà bạn nhìn vào cái sự gắn kết giữa cái xương cánh tay và cả hai cái xương phía dưới là xương quay và xương trụ thì bạn sẽ thấy nó rất là hay. Và tôi đã làm cái phần này trở nên trong suốt để các bạn có thể thấy là cái xương cánh tay trông nó như thế nào, cái điểm mà nó và cái phần xương quay nó bám vào cái xương cánh tay như thế nào, và cái phần xương trụ thì nó là một cái xương đặt ở bên cạnh đó. So this is from the back. So it's actually ulna which is attached. So you can see how the ulna is clinging on the humerus from behind, and how the radius over here is just tagging along. Đây ta có thể thấy là cái xương nó bám vào một cái phần xương thì nó bám vào cái xương cánh tay, và còn cái xương kia thì nó chỉ nằm ngay bên cạnh mà thôi. All right, so here you can see the two bones, the radius and ulna. So the radius is the one that does not cling, and ulna is the one that clings from behind. Ta sẽ thấy là cái xương so the radius is not clinging and the ulna is clinging, right? That's right. Cái xương khuỷu tay là cái xương mà gắn vào cái xương cánh tay cái xương xương khuỷu tay thì cái xương khuỷu là cái xương mà gắn vào xương cánh tay còn cái phần xương còn lại thì nó chỉ nằm bên cạnh đấy thôi. Now we are looking at the finger bones
So in the wrist, there are these cube-like bones. They're known as cubicles. And then we get the phalanges. And metacarpals, which make up the fingers. Notice that all of this is actually your wrist. What you know as your fingers are these last about two digits, two or three digits. Và chúng ta sẽ nhìn tiếp vào cái phần bàn tay ạ. Thì ở cái phần cổ tay á thì có những cái xương mà nó có cái dạng khối và nó ghép lại, và sau đó thì có những cái tiếp theo là những cái đốt ngón tay, và chúng ta lưu ý là cả cái phần trên á thì nó đều là cái phần cổ tay của ta, và cái phần ngón tay của ta là chỉ tính có 3 cái đốt cuối, 3 cái đốt ở dưới cùng đó thôi. Now these are ribs, and I want to show you the sternum. So the sternum is this breastbone between the ribs. There are 24 ribs. Let's see the translation in here. So there are 24 ribs. Notice in the ribs that we get 12 pairs, and the first 7 ribs are directly joining the sternum, the breastbone. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. You see, they're directly joining the breastbone. Then we get the 8th, 9th, and 10 pairs. So there's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Now 8, 9, and 10. 8, 9, and 10. They are indirectly joining the sternum. And then we have 11 and 12 pair, which do not join the sternum in any way. Và tiếp theo là ta xem xét đến cái phần lồng ngực. Thì có 12 cặp xương sườn. Ta thấy là 7 cặp đầu tiên ạ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 cặp đầu tiên từ trên xuống sư đếm ạ, thì là liên kết trực tiếp với cái phần xương ức, cái phần như cái kiếm ở giữa này này là xương ức. Thì 7 cặp xương sườn đầu tiên là liên kết trực tiếp với xương ức, và cặp thứ 8, 9, 10 là liên kết gián tiếp với xương ức, và cặp 11, 12 thì không có kết nối với xương ức. In the breastbone, interesting is the xiphoid process here, which is right there at the bottom. And this xiphoid process, sometimes when people lose their consciousness and their heart stops to work, then doctors come and or anyone around comes and they try to provide resuscitation by pumping the heart from outside, by pressing the chest again and again. But if you press at the wrong place, then sometimes the xiphoid process gets broken, and that can be quite dangerous. Ở đây thì ta sẽ thấy có cái phần có cái mỏm như cái mũi kiếm ấy. Đó, thì cái phần này cái phần xiphoid process này, như một cái mỏm mũi kiếm này, thì nó rất là dễ bị gãy khi mà ví dụ ai đó mà bị bất tỉnh chẳng hạn, và người ta làm hồi sức tim phổi cho cái người bất tỉnh đó bằng cách là ép tim ở ngoài lồng ngực ấy, thì cái mỏm này nó rất là bị gãy và nó rất là nguy hiểm. So we have your breastbone again. Đây lại là cái hình ảnh của cái xương ngực. All right, so now we have got to the pelvis. So pelvis is quite complicated. It contains 3 parts.
but let's simplify. So it consists of hip bones, which are these flat bones by the sides, and the tailbone, which is over here at the back. Now, this is a female pelvis, and then there is a male pelvis. And this one actually is the female pelvis, so I'm also confused. So how do you recognize female pelvis from male pelvis? Because the female pelvis has a larger opening here, so that when the female is giving birth, the child can get through. Men usually do not give birth, so their pelvis doesn't have that kind of big opening. Và bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái vùng chậu. Thì cái vùng xương chậu này thì nó rất là phức tạp, nhưng mà chúng ta sẽ nói một cách đơn giản thì là nó gồm có 3 phần. Và cái đầu tiên là xương hông. Xương hông là hai cái xương phẳng ở hai bên này nè, và ở giữa thì là có cái xương cụt. Và cái xương cụt là ở phía đằng sau này. Và đây thì ta sẽ thấy là cái hình ảnh cái xương chậu của một người phụ nữ. Và cái xương chậu của người đàn ông thì nó sẽ hơi khác một chút ạ. Và nó khác nhau ở điểm nào? Khi mà mình nhìn mình biết đâu là xương chậu của người nữ hoặc là người nam ạ. Tại vì xương chậu của người nữ thì cái lỗ hổng ở phía giữa ạ, nó sẽ phải to hơn. Thì để mà có thể sinh sản được ạ, thì để em bé có thể chui qua được. Cái lỗ nó ở giữa nó phải to hơn. All right, so this is from the back. So we have tailbone. It is tailbone. Tailbone is the way is one of the proofs of the evolution theory that human was previously monkey, and before being a monkey he was a shrew. Do you know what's a shrew? Shrew is like a mouse but different. Reptile, Shrew. a kind of reptile. No, shrew is not reptile at all. So human was shrew. Shrew is a mammal. So it seems like a rat, a kind of a mouse. Yes, like a rat. Yes, but I heard from you reptile, so not reptile. Yes. Okay, reptile means lizard. Not a lizard at all. Shrew is more like a rat. That's right. And rat is a mammal. So it is believed that we have actually evolved from rats. Shrews, not really rats. Yes. So these shrews, they gradually evolved into monkeys, and then monkeys evolved into humans. Yeah, shrews are our family members. Welcome home. Feel bad for what I did. They're animals. They're like you. They're like us. They want to eat. They want to sleep, right? They want to reproduce. Nothing special. Và đây là cái phần nhìn từ phía sau ạ, thì đây là cái phần xương cụt từ phía sau, và chúng ta sẽ thấy là xương cụt là bằng chứng tiến hóa cho thấy là con người trước đây là tiến hóa từ khỉ ạ. Và người ta tin rằng là khỉ thì lại tiến hóa từ chuột chù ạ. The shrew có nghĩa là chuột chù đấy ạ. Vâng ạ, là một loại chuột đấy ạ. Thì cái loài chuột này thì là động vật có vú, là cái loài chuột chù là động vật có vú tiến hóa thành khỉ, và rồi khỉ tiến hóa thành người. Đó là cái thuyết tiến hóa là như vậy ạ. Thì như vậy là chúng ta là tiến hóa từ chuột ạ. Và con nói là con thấy ân hận vì những gì đã làm với chuột. Thì sư nói là đúng rồi, chuột cũng giống như chúng ta ạ. Chúng muốn ăn, và chúng muốn sống, và chúng muốn sinh sản, cũng giống như là chúng ta, tất cả chúng ta. Okay. So Homo sapiens, that's the wise human. Yes. The wise human. I know. Is one of the 12 of about 12 primate species that share a common ancestor.
So we are not necessarily evolved from monkeys, but we are evolved in the way that monkeys are evolved, and that is from a rat. Người tinh khôn tức là con người ạ. Người tinh khôn thì chỉ là một trong 12 cái loài linh trưởng mà có chung tổ tiên với nhau ạ. Và cái tổ tiên này rất có thể là cái loài chuột chù nhỏ bé đó đó. Rất là nhiều khả năng là chúng ta đã tiến hóa từ chuột chù. I'm searching for the shrew. I hear this is how a shrew, our great grandfather. Đây là ông cố của chúng ta đã hình thành con chuột chù đấy ạ. Okay, this is maybe too hard for me to study within 1 minute, but this tailbone is usually used by the evolution theorists as the proof for the evolution theory. Now, the Buddha did not really teach evolution theory, but the Buddha instead taught the de-evolution theory. According to the Buddha, in the beginning of the world, we were shining beings that were floating around. And then these shining beings gradually generated greed, and that greed made this shine disappear, and it made the sun and moon appear. And then these beings, as they were more and more greedy, their bodies were more and more coarse, and then it differentiated into females and males. So that is what we learn from the Buddha. Whether it's true or not, hard to tell. Dạ. Và cái phần xương cụt này thì được sử dụng bởi những cái nhà học mà theo những cái nhà học giả mà theo học thuyết tiến hóa, họ dùng làm bằng chứng của cái sự tiến hóa. Nhưng mà Đức Phật thì thực ra không có dạy về sự tiến hóa, mà Ngài lại dạy về sự thoái hóa. Theo thuyết thoái hóa, theo như Đức Phật thì ban đầu con người là những chúng sinh có hào quang sáng rỡ, nhưng mà dần dần khi mà họ nảy sinh cái lòng tham thì họ bị mất hào quang, và lúc đó mới xuất hiện mặt trăng, mặt trời. Và khi mà họ càng tham lam thì cái thân của họ càng trở nên thô hơn, và sau đó thì mới phân chia thành nam và nữ. Và đó là những gì mà Phật đã giảng. Thì không biết là có đúng hay không thì rất là khó để mà nói. All right. Now, what I wanted to show you here, an interesting thing, is that Caucasian people, that means those from the West, and Asians, that means probably most of you, have a different pelvis. So it has been found that the angle of the pelvis is different in Asians and in Caucasians. And I wonder if that could be behind the ability to meditate longer time. I have, however, found out that many Asians anyway have pain in their meditation posture, so probably this is not an excuse for the Europeans and Americans to not meditate, or to meditate in some other postures. But it is definitely interesting that there are these differences. Và đây có một cái phần rất là hay ạ, là cái cấu trúc vùng chậu của người phương Tây và người châu Á là khác nhau ạ. Và có lẽ là do cái sự khác nhau giữa cái góc xương chậu đó mà họ cho phép người châu Á có thể ngồi thiền được lâu hơn. Tuy nhiên thì tôi cũng biết nhiều những cái người châu Á, và khi mà họ ngồi thiền vào tư thế thì họ cũng vẫn bị đau ạ. Cho nên có vẻ đây không phải là lý do mà để cho những cái người phương Tây hay là người châu Mỹ họ không có ngồi thiền,
họ không có ngồi thiền một số tư thế nào đó. Okay, we're getting towards the end. So we have here legs. Again, you can see here a main bone, the femur. Then we have the tibia and fibula. Fibula is the thin one. Fibia is the long, is the thicker one. What is this? Ở đây ta đi gần xong rồi đó. Thì đây là hình ảnh ở phía trên là xương đùi, sau đó thì ở phía dưới là xương chày và xương mác. Xương chày là cái xương mà to hơn á, còn cái xương mác là cái xương mỏng hơn á. So let's look at this attachment. We already saw this attachment of the femur to the pelvis. The pelvis, as you can see here, has two orifices, two openings. So the femur is going into the smaller one. Và ta sẽ nhìn vào cái phần kết nối ạ, và ta sẽ thấy là cái sự kết nối giữa cái xương đùi vào cái phần xương chậu ạ. Ở đây có hai cái lỗ, thì cái phần xương đùi là sẽ cắm vào cái lỗ nhỏ hơn trong hai cái lỗ này. This is how the femur looks like. This is how it looks from front. This is how it looks from the back. Đây là bên trái là cái nhìn từ đằng trước, còn bên phải là cái mặt nhìn từ đằng sau. And here we get the knee, the patella or knee bone. Đây là phần đầu gối ạ, xương đầu gối. Now here we get the revelation of the ankles. Actually, we have no ankles. Ankles are not separate bones. Ankles are just the endings of the tibia, which is the thicker bone, and the fibula, which is the thinner bone of the calf. Và ở đây thì cái phần cổ chân, thực ra là không có cổ chân, mà cổ chân thì chỉ là cái phần kết thúc của cái phần xương chày, tức là cái phần xương to hơn, và cái phần xương mác là cái phần xương nhỏ hơn ở phía dưới bắp chân thôi. Okay, now we have already seen this, right? For the muscles. So there are these muscles which fill up the arc, you know, this, I know. this Yes. arc of the This foot. curve, yes. Đây, cái hình ảnh này thì ta đã nhìn thấy khi mà học cái phần cơ rồi, đúng không ạ? Và đây là những cái cơ này thì nó lấp đầy cái phần vòm của cái bàn chân. So as you can see, the feet are in an arc, and we have here again the cubicle muscles, and then we have the phalanges, or here they're called metatarsals. Và ở đây thì cái bàn chân thì nó có cái hình vòng cung lên như thế này ạ. Và ở cái góc lúc trước đó sư chỉ thì cũng có những cái khối xương mà cái phần đó của gần cổ chân ạ, thì lúc sư chỉ nó cũng có những cái khối xương mà hình dạng lập phương, và sau đó thì tiếp theo là đến cái phần xương bàn chân. So calcaneus spurs is something that can happen to any one of us. It's nothing special. They are little thorns. They can appear on the underside or above of the heels, and as you walk or as you move your feet, they can be very painful, and there's basically nothing anyone can do with it. Và đây tiếp theo là cái gai gót chân ạ. Ở cái mũi tên đỏ chỉ là một cái
gai gót chân, và cái này nó cũng không mới ạ, nó khá là phổ biến, và nó có thể mọc và nó có thể mọc ở phía trên hoặc là phía dưới của cái gót chân, nó như là một cái gai ạ, nó mọc ở phía trên hoặc là phía dưới của gót chân, và khi mà bạn bước đi hoặc là cử động chân thì nó sẽ rất là đau đớn, nhưng mà mình không thể làm được gì với nó. Devante, wouldn't a surgery have removed it? I cannot imagine much how would that surgery happen, but I know that my friend doctor, who by the way taught me nursing, she had it, and she didn't seem like she had any solution for that. Con có hỏi là cái gai này con tưởng phẫu thuật thì cắt được, thì sư nói là sư không có tưởng tượng được ra là phẫu thuật thì cắt như thế nào, nhưng mà bạn của sư, cái người mà là bác sĩ mà người mà đã dạy các cái kỹ năng điều dưỡng cho sư, thì cô ấy cũng bị cái hội chứng gai gót chân này mà cô cũng không có giải pháp gì cả. Okay, and here we have the metatarsals, phalanges. Notice how these little spikes make up the tips of fingers and tips of toes. The fingers is similar. So this is, I understand. Và cái phần xương ban đến xương ngón chân, và chỉ cái phần trên cái ngón chân như thế nào, là cái điểm cuối nó sẽ hơi nhọn nhọn. Lên ơi, em nghe sao nó bị âm thanh bên chị á, nó không có được ổn, giống như kiểu nó lúc thì nó bị kéo ra, xong rồi lúc mà nó đọc nhanh nhanh lên. Thế à, chắc bạn đỡ cho em, bị lâu chưa? Mới á, mới bị lúc nãy thì không có bị, nhưng mà vừa rồi nó bị liên tục. Ủa sao không nhắc luôn? Thế câu vừa rồi nghe được không? Em mới nhắc xong rồi. Đúng rồi, cái câu rồi á, chị nhắc lại câu rồi. Yes, I need to repeat because my internet was lag. So yes. Dạ, sư vừa nói cái phần xương bàn chân và xương ngón chân, và quý vị sẽ để ý cái phần xương ngón chân thì ở cái phần đầu thì nó sẽ hơi nhọn nhọn ra để nó tạo nên cái hình của ngón chân, tức là cái đốt cuối của cái xương ngón chân thì nó hơi nhọn nhọn. So now we will shortly look at the bone marrow. So bone marrow is something that's inside the bones. It's not really the bones, you know, creating the blood and fat, as I mentioned, but if we take bones as that, what also includes bone marrow, well, then it's bones that produce it. But it's not the bone matter. It's not the bone. It's not the bone material that can create fat or blood. Instead, it's the bone marrow, which is a separate body part or possibly separate bodily organ, which is behind the creation of blood and fat. Và tiếp theo người ta đi nhanh qua cái phần tủy ở trong xương. Thì lúc đầu giờ tôi có nói là xương tạo ra máu và chất béo, đúng không ạ? Nhưng mà thực ra thì không phải là cái phần vật liệu, cái phần vật chất mà làm nên xương nó tạo ra máu và chất béo đâu, mà lúc đó là đang nói cái phần tủy ở trong xương này là tạo ra máu và chất béo. Và ta cũng có thể xem xét tủy là một cái bộ phận riêng biệt, thậm chí là một cái cơ quan riêng biệt của cơ thể. So we have two kinds of bone marrow, red and yellow. So you can see here, this is coming from the femur head. We have already seen femur head over here. Femur head, where is the femur head? It's in the hole, right there in the pelvis. But it's not just in the femur head, it's just that this is the example of bone marrow, which comes from the femur head. And as you can see, this is the red bone marrow around. And inside we get the yellow. Nói về tủy xương thì có hai loại là tủy đỏ và tủy vàng, và cái hình ảnh này là cái tủy ở cái phần đầu xương đùi. Sư vừa mới chiếu lại hình ảnh cái xương đùi thì xong rồi, cái đầu xương đùi, vị trí của đầu xương đùi là ở đâu? Là ở cái lỗ ở trong, cắm vào cái chỗ xương chậu Thì đây là cái tủy của cái phần đó, thì chúng ta sẽ thấy là xung quanh thì có tủy đỏ và ở giữa là tủy vàng.
So you can see here that yellow bone marrow usually, however, appears in the shaft, that is the stick portion, the long cylindrical portion of the bone, whereas the red bone marrow appears in the heads of these long bones like the humerus or the femur. Và ta sẽ thấy rằng là cái tủy vàng thì thường có mặt ở phía trong ống của các cái phần xương dài mà có dạng hình trụ. Thế còn cái tủy đỏ thì thường có mặt ở đầu của những cái xương dài, ví dụ như là đầu xương đùi hay là đầu xương cánh tay. Okay, so that this didn't have to be translated, right? So the red bone marrow is in the skull, breastbone, shoulder blades, in the hip bones, and then at the end of the femur and humerus. Tủy đỏ thì có trong hộp sọ, xương ức, xương bả vai, xương hông và phần cuối cùng của xương đùi và xương cánh tay. Okay, and this red bone marrow produces the red and white blood cells and also the platelets. Và cái phần tủy đỏ này thì tạo ra các tế bào hồng cầu, bạch cầu và cả tiểu cầu nữa. So yellow bone marrow is in the shafts of long bones like femur and humerus, and it produces fat, cartilage, and bone. Cái phần tủy vàng thì được tìm thấy trong trục xương dài, chẳng hạn như là xương đùi, và nó sẽ tạo ra chất béo, sụn và xương. Nice. So you've got the layers done. So this is the first part. There are 4 parts in this presentation. So we have the first one, layers behind us. The rest will be a little less, but still I think we'll need about 2 more lectures to get through it all. So we get hair, body hair, nails, teeth, skin. Then we get muscles and bones, and one more. What is it? Nếu Bone marrow. dạ, thì đó là mình đã đi xong được cái phần đầu tiên rồi ạ. Chắc là cũng phải 2 bài giảng nữa thì mới kết thúc được. Mặc dù cái phần đoạn sau thì nó cũng ngắn hơn, cũng phải thêm 2 bài giảng nữa. Và như vậy là từ đầu giờ chúng ta đã đi qua tóc, lông, móng, răng, da, đúng không ạ? Và hôm nay đi thêm cơ và gì nữa ạ? Tủy xương. Cơ xương và tủy xương. Okay. And this is the very first time I think that I've been teaching this, and there's still time for questions. Yes. I really think if you I really think the idea of making this lecture into chunks is very beneficial and easier for yogis to remember. Yes. Okay, Excellent thank you for the update, feedback. Bante. Yes. Dạ. Sư nói là đây là lần đầu tiên mà sư giảng xong cái bài về các cái bộ phận cơ thể mà vẫn còn thời gian để mà hỏi đáp ạ. Mời quý vị đặt câu hỏi ạ. Mời quý vị đặt câu So hỏi I ạ. think we can look at the old questions first, and then we'll look at the new questions. Dạ. Sư nghĩ là chúng ta sẽ đi qua các câu hỏi cũ trước ạ, xong rồi đến câu hỏi mới sau ạ. Câu hỏi
Câu hỏi em nhớ trong chat box á chị. Dạ. Ok em. Thưa ngài, nếu mình thích một người quá thì mình có thể quán thể trực trên thân người đó để hết thích họ không ạ? Dear Bante, if we very much fancy someone, should we observe the repulsiveness of their body so that we do not like them anymore? Depends on what do you want. Do you want to have children? Or do you want to attain Nibbana? Or do you want to get happily married? Or do you want to get freed from greed, hatred, ignorance? Depends on what you want. Thì sư nói là tùy, còn bạn muốn gì ạ? Bạn muốn đẻ con hay là bạn muốn chứng ngộ niết bàn? Bạn muốn có một cuộc hôn nhân hạnh phúc hay là bạn muốn được tự do khỏi tham sân si ạ? Là tùy bạn muốn gì thôi ạ. Yes, next question. Nội dung về thể trực rất hay nhưng quá nhiều chi tiết khi quán. Con cần quán tất cả những hình sư giảng không? Nếu vậy thì rất nhiều thời gian để ghi nhớ. Yes, Bante, the repulsiveness of the body is very interesting, but it contains too many details. So do I need to observe all that parts as you taught, or that would take a lot of time for memorizing? You would probably have to become a Buddha to know all of the parts. Mình chắc là phải thành Phật thì mới biết được hết tất cả các bộ phận đó. So you will only know as much as you know. The amount that I'm showing to you is relatively nothing to what can be known there about the body. But I want to spark interest in your minds so that you continue to study the body, and as you're interested in the body, you then reflect on yourself, and that helps you being there with the nature of the body as much as possible. Và bạn chỉ biết nhiều như là những cái bạn biết thôi, và cái mà tôi chỉ cho bạn thì còn chẳng là gì so với cái toàn bộ về kiến thức, khối kiến thức về cơ thể. Nhưng mà tôi muốn thắp lên cái niềm hứng thú trong bạn để mà bạn tiếp tục học về cơ thể, và sau đó thì bạn quán chiếu về thân và bạn có thể ở đó với bản chất của thân. Next question. Yes. Thưa sư, khi giải tâm từ rồi ngưng lại một lát thì thời gian ngưng là hướng tâm tới đối tượng tải dâm từ, có phải không? Yes, Bante, when we graduate loving kindness and we have gaps, and at that gap we direct our mind to the person who we are radiating loving kindness to, right? No, you just don't make any difference. So you continue doing your loving kindness as you always did. You just increase the gaps between the words and watch what happens. And the idea is that nothing happens, that it's no problem. You can make gaps between the words and still your loving kindness is the same as it was before when you did not make those gaps. And then you continue increasing those gaps until you realize that you actually are radiating loving kindness without using words. I think her question is, what does she do? What does her mind do during the gaps? And I don't understand, how did I not answer that question? Yes. Dạ, sorry. Dạ, chị Nhung ơi, cái khoảng cách giữa các cái chữ thì mình không có khác gì như lúc trước cả. Khi mình có khoảng cách giữa các chữ thì mình vẫn cứ giải tâm từ bình thường, mình sẽ giãn các chữ ra xem chuyện gì xảy ra, và mình sẽ thấy là không có cái gì khác cả, và mình vẫn giải tâm từ như là trước đó mình đã làm thôi. Và khi mà mình dần dần mình tăng cái khoảng cách lên thì dần dần mình sẽ không sử dụng câu chữ nữa. Chị hiểu rồi. Dạ vâng. Khi đọc kinh bằng tiếng Việt do Ngài Thích Minh Châu dịch có nhiều từ Hán Việt, con khó hiểu nên đôi khi con thường tra sang bảng tiếng Anh để đối chiếu xem nghĩa là gì, sẽ dễ hiểu hơn, và là nghĩa của từ Hán Việt thông qua tiếng Việt cho con. Hỏi nên dùng bản tiếng Anh của ai thì sát với nghĩa Pali nhất? Con không biết đọc Pali. A question: when I read the translated sutta, when I read the translated sutta by Venerable Thích Minh Châu, then there are many Chinese Vietnamese words
that is difficult to understand. And when I read the English version, I find it easier to understand, That's right. clearer to I have understand. heard Yes. that either Nyung or Mrs. Phung Tu or Tutam or somebody is thinking of or already starting a project to translate the Tipitaka again. But I may have misunderstood something, but this is what I remember I was told, that there is a project of translating the Tipitaka again, or that there is a plan to do such project. I'm not sure. Tutam, have you ever heard of anything like that? No, Bante. Not at all? Yes. Okay. Yes. You see, Tutam, you're part of projects, you don't even know it. Yes. So her question is, can you suggest an English version that is closest to the Pali version, but she doesn't understand Pali language? So far, the closest is from Bhikkhu Bodhi, but the closest in the world is Burmese. So if you can learn Burmese, then you can get the best translation ever. Yes. Dạ, sư nói là sư nghe nói hình như là Nhung hay là Tú hay là Thắm là đang có dự án dịch Tam Tạng Kinh sang tiếng Việt ạ. Mà Thắm thì bảo Thắm không biết. Còn về cái bản tiếng Anh á, thì là của tỷ khưu Bodhi, Bhikkhu Bodhi, tỷ khưu Bodhi thì là bản mà dịch tiếng Anh tốt nhất hiện nay, nhưng mà cái bản dịch chính xác nhất ở trên thế giới, cái bản chính xác nhất trên thế giới là tiếng Miến ạ. Nếu mà bạn muốn đọc chính xác nhất thì bạn học tiếng Miến. Yes. Thưa sư, 5 triền cái sư vừa nhắc có phải là 5 cái ngăn tre làm chúng ta không chúng ta không thấy được nội tâm mình, như tham lam, sân hận, trạo cử, hôn trầm, nghi ngờ không? Devante, is the 5 hindrance that you mentioned greed, hatred, restless, drowsiness, and doubt? Excuse me, I didn't pay attention enough. Dear Bante, did you mention 5 hindrance? Greed, hatred, restlessness, drowsiness, and doubt. So what's the question? Yes, she just asked, is that the 5 hindrance that you mentioned that make us unable to see our mind? I don't remember mentioning that in this retreat. Sư không nhớ là sư đã nhắc về 5 cái triền cái này đâu chị Trần Thị Hằng ạ, trong cái khóa thiền này á. Sư viết vào chat box tên của cái vị mà dịch sách tiếng Anh mà sư nói là bản dịch tốt nhất ạ, Bhikkhu Bodhi ạ. Thì sư viết vào trong chat box rồi nha. Con thưa sư, trong đặc tính thứ 3 là nguy hiểm khi quán thể trực, con chưa hiểu lắm. Cái gì gây nguy hiểm cho cái gì? Thể trực đó gây nguy hiểm cho cái khác hay đối tượng khác dễ gây nguy hiểm cho thể trực đó? Khi nghĩ nguy hiểm con không biết phải làm gì tiếp, nhưng khi nghĩ bất tịnh dễ bị tổn thương thì tự nhiên sẽ sinh tâm nhàm chán, không muốn có nó nữa. Vậy con nên thêm từ bất tịnh kèm từ nguy hiểm không? Devante, when concerning the characteristic of dangerous, when observing the repulsiveness of the body, I do not understand how it is dangerous. What cause danger to what? And I think it would be easier if I use impurity and impure. No, they're dangerous. They kill you. Something kills you. Is that an impurity or is it dangerous? I'd say it is dangerous. Okay. So hair, body hair, they can cause diseases. They can cause diseases growing in your on your skin, growing on your head, and little children get all of their head down just because of their disease, so that they do not die. The hair is so dangerous that they must get all of the hair cut off so that they don't die, the children.
That's a danger. That's a danger. The hair is so dangerous that the adults, that the parents cut off all of the hair and make the child totally bald so that they can remove the whatever are the microbes or whatever came there, and make sure their child is safe and doesn't die. And if the hair was not dangerous, well, then they would not need to cut them off. But with the hair, body hair, definitely it's not as bad as it is when we go to the skin and the other parts. So I think the hair and body hair are probably the least dangerous of the body parts. So if we go to the skin, you can get skin cancer, and cancer does what? Is impure? No. Cancer kills. So that's the danger that I'm talking about. And how do you know that your skin will not kill you? You don't. How do you know that your muscles, that your bones will not kill you? You don't know. You don't. So that's what I mean when I say they're dangerous. They can kill you. Không ạ, sư, khi mà chúng nguy hiểm bởi vì chúng có thể giết bạn. Thế một thứ mà giết bạn thì nó gọi là bất tịnh à? Không ạ, nó phải dùng từ nguy hiểm mới đúng ạ. Đơn cử như là tóc hoặc là lông thì có ẩn chứa được những cái bệnh mà mọc trong da, rồi mọc trong cái da đầu và mọc ở phía trong đầu, và nhiều đứa trẻ nó bị những cái vi sinh vật như vậy, và cha mẹ nó phải cạo hết đầu đi để diệt cái vi sinh vật này để cứu sống đứa trẻ. Nếu mà nó mà không nguy hiểm thì làm sao cha mẹ họ phải cạo đầu của đứa trẻ đi. Và nhưng mà ta vẫn có thể nói là tóc và lông là những cái bộ phận mà nó còn ít nguy hiểm nhất trên thân khi mà ta đi đến những bộ phận khác. Ví dụ như da nó có thể bị ung thư, và ung thư thì là gì ạ? Ung thư lại là bất tịnh hay sao ạ? Không, ung thư nó không phải là bất tịnh mà là nó nguy hiểm, nó giết chết được bạn ạ. Và làm sao mà chúng ta nói được là da hay là cơ của chúng ta hay là xương của chúng ta nó sẽ không giết chúng ta không thể biết được đâu ạ. Okay. Yes. Khi quán tâm từ mà không cần phải nói nhắc nữa thì có phải dùng tâm truyền tâm từ không? Con hiểu là bình an đã là sự lợi lạc cho xung quanh rồi ạ. Devante, when we eliminate words, are we using our mind to radiate loving kindness? When we eliminate words without using words, so is it that we are using our mind to radiate loving kindness? I don't understand the question. Hồng Nhung ơi, sư không hiểu câu hỏi em hỏi gì đâu. Hồng Nhung ơi, chị Hồng Nhung có đâu ạ? Con bạch sư ạ. Cô ơi. Con Nhung đây ạ. Vâng, là sao ạ? Rồi con đang thấy là khi mà lúc trước thì mỗi khi mà quán tâm từ thì vẫn phải nói để nhắc đấy ạ. Nghĩa là con muốn gửi tâm từ này đến cho người mà mình thương yêu. Thế nhưng bây giờ thì đến một cái mức độ nào đấy thì sẽ không cần phải nhắc đến nữa. Thế nghĩa là cái tâm mình bình an rồi. Con hiểu rằng là khi mà con bình an thì tất cả những người xung quanh con thì cũng sẽ nhận được cái năng lượng bình an đấy. Thế còn khi con bất an thì rõ ràng là những người xung quanh sẽ nhận được cái năng lượng từ trường xấu từ con. Cho nên con muốn hỏi là khi mà tâm con bình an thì tự cái năng lượng đấy nó đã tỏa ra xung quanh rồi. Có cần phải làm hoặc làm thế nào đấy mà mình không nói, mình không gửi thì làm thế nào đấy để gửi đi. Chứ con này con hiểu là mình bình an thì cái tâm của mình đã tự tâm truyền tâm tới. Đấy ạ. Tức là bạn nghĩ là chị không cần giải đúng không? Tự cái tâm từ của chị nó sẽ lan tỏa ra đúng không? Em ơi, vừa nãy là chị đã nghe thầy giảng là khi mà mình cắt từng chữ ra rồi, rộng ra rồi đến một lúc nào đấy thì mình không cần phải dùng danh ngôn nữa. Thì chị hiểu là đúng là khi mà mình dùng danh ngôn có nghĩa là mình vẫn phải mượn. Vậy khi mà cái năng lượng, cái từ trường của mình nó an, giống như khi mình gọi là vô ý đấy, cái sự vô ý đấy. Khi mà mình gần một người mà bình an, ví dụ như mình bị bệnh mà mình gặp bác sĩ, tự nhiên mình đã cảm thấy an trở lại rồi, mặc dù người ta không nói gì cả. Đấy, thì chị đang hỏi ở cái chỗ đấy là khi mà chị quán tới gọi là búi cơ ấy, lần đầu tiên chị được học về búi cơ. Em hiểu rồi.
Em hiểu rồi. từ Ý chị là có phải là khi mà mình bình an có phải là bây giờ mình bình an nhiều rồi và cái năng lượng bình an nó tự tỏa ra, cho nên đúng rồi, mình không cần phải dụng công để giải nữa, cho nên sư mới nói đúng là rồi, không phải bỏ chữ đi, đúng không? đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi, chị đang hỏi cái đấy. Yes. Bante, in her understanding of your teaching, and she understands that what you mean by eliminating words is that when you are peaceful to a certain level, the energy of peace, the peaceful energy, automatically spread around. That's why we eliminate words. We do not need to use words. Is that what you mean, Bante? Energy of loving kindness spreads around. Yes. And that is connected to using words. I don't understand that. You don't understand her question? I don't understand how is energy of spreading loving kindness is connected to words. Isn't it a little bit far-fetched? Maybe let's stay on the ground and keep it simple. In order to be concentrated, you're using words. Like if you meditate on breath, you would be using breathing in, breathing out, breathing in, breathing out. And then you can drop the words and you just observe the breath in and breath out without using the words. Mhm. It's the Okay. same thing in loving kindness. So in loving Mhm. kindness, you say, may my dad be in peace. May my dad be in peace. And then when you are well concentrated, you just drop the words and you concentrate directly to the object. Chị ơi, sư không hiểu là làm thế nào mà cái năng lượng của tâm từ tỏa ra xung quanh thì liên quan gì đến ngôn ngữ ạ? Nghe cái này nó hơi trên mây quá, mình cứ ở dưới mặt đất thôi và mình hãy nói một cách đơn giản thôi ạ. Đó là khi mà mình cần cái sự tập trung thì ban đầu là mình dùng từ ngữ, giống như là khi mà mình thiền hơi thở ạ, thì ban đầu thì mình cũng phải dùng từ ngữ là hít vào thở ra, hít vào thở ra, nhưng khi mình thành thục rồi thì mình không cần phải dùng những cái từ ngữ hít vào thở ra nữa, mà mình quan sát được luôn hơi thở, khi nào hít vào khi nào thở ra, thì cái tâm từ nó cũng y hệt như vậy ạ. Thì đầu tiên thì là mình nói là nguyện cho bố tôi được bình an, thế nhưng mà sau khi mà mình đã tập trung tốt rồi thì mình bỏ những cái chữ này đi, mình không cần nữa, và là mình vẫn có thể đặt tâm trực tiếp vào cái đối tượng thiền của mình được. Vậy thôi chị ạ. Thôi, chị hiểu rồi, con hiểu rồi ạ. Yes, thank you, Bante. Gì nữa nhỉ? Con có thắc mắc, một là khối u do bệnh mà bên trong cơ thể thì có nên quán những phần thì có nên được quán đến như phần thể trực nào đó không, hay quán thì bỏ qua những khối u đó ạ? Dear Bante, the question from Phạm Thu Huyền: Are the tumors considered a repulsiveness part of the body and should be observed separately, or we just skip them, the tumors? Can you please repeat it? Her question is, are the tumors considered a repulsiveness part of the body and should be observed as well, or we just skip them? They're natural part of each of the body parts. So like you have acne is a natural occurrence on the skin. Tumor is also natural occurrence on the skin and on the other parts. So when you consider, for example, the skin, you can consider the acne, the vitiligo, and the cutaneous horn, and the herpes. You can consider the cancer. That all is fine. Cái khối u á thì nó cũng là một phần của mỗi cái bộ phận nơi thân ạ, giống như ví dụ như mụn là một cái sự mà nó xảy ra ở trên da, thế thì ta cũng sẽ xem xét trên da có thể xảy ra mụn hoặc cũng có thể xảy ra khối u, thì khối u nó có thể xảy ra ở cả những bộ phận khác nữa. Thì cũng giống như là khi mà quán về da chẳng hạn, thì ta cũng sẽ xem xét là nó có thể bị bạch biến này, bị sừng hóa hoặc bị mụn rộp, thì những cái bộ phận khác nó cũng có thể bị khối u đó.
với người có các bộ phận giả trên cơ thể địa đệm nhân tạo, thì khi quán xương có nên quán tới đó không, hay chỉ quán những thứ tự nhiên? Dear Bante, when we observe parts of the body, do we observe artificial parts or only natural parts? You observe those parts that I am showing to you and not the other parts. But we can get more complete. I will write for you the list of the parts that I have so far said, and they are hair, body hair, nails, teeth, skin, muscles, tendons, also called as sinews, and then bones and bone marrow. Right? So these are the parts that you can consider, because that's what I have showed to you so far. And we'll be going through a large list of many parts, many parts soon in the next meeting. So enjoy until it is simple, because it's going to be very complicated. Mình bây giờ mình quán đúng những cái thứ mà sư đã dạy thôi ạ, chứ chưa có quán cái gì khác ạ. Và cái thứ đó sư ghi ở trên chat box cho mình ạ. Tóc, lông, móng, răng, da, cơ, gân, xương và tủy đó ạ. Thì mình quan sát đúng những cái thứ đó thôi. Và đến cái buổi học tiếp theo ạ, thì sẽ còn có cái danh sách lớn rất là nhiều những thứ phức tạp hơn ạ. Bây giờ quý vị hãy tận hưởng khi mà mọi thứ nó còn đang đơn giản. Tâm từ là một kiểu trong 16 trạng thái tâm. Con hiểu là mình dùng từ ngữ để niệm tâm từ là đưa tâm lên trạng thái tâm đó, đúng không ạ? Devante, is loving kindness one of the 16 mental states? Are you muted? Yes, it is adosa, number 4. Vâng, nó là cái trạng thái tâm số 4 ạ. You say adosa, Bante. That's right. Non-hatred. Là vô sân đấy ạ, adosa. Vậy con hiểu là việc mình dùng từ ngữ để tập niệm tâm từ để đưa trạng thái mình lên trạng thái tâm đó, đúng không ạ? So are we using words in practicing loving kindness in order to bring our mind to that mental state? Excuse me? Are we using words to practice loving kindness in order to bring our mind to that mental state? To the object. To maintain the object in the mind instead of going into thoughts and whatever you hear or feel. Cái tập tâm từ này là để duy trì được cái đối tượng ở trong tâm của chúng ta, thay vì là tâm nhảy theo những cái ý nghĩ này hoặc là những cái mà ta cảm thấy hay ta nghe thấy. Nếu bắt đầu thiền quán thể trược thì quán 5 bộ phận như buổi đầu hay 7 phần trong cơ xương mà Bante vừa dạy. So Bante, now in the reposiveness part of body session, the meditation on reposiveness session, do we observe 5 parts as in the first meeting, or 7 parts, including muscles and bones? So are we observing 7 parts now? You will be observing 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parts. Chị Diệu Thành ơi, là sư đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ạ, là mình
Quan sát 9 phần đấy ạ. Sư lúc nãy sư đánh máy vào rồi đó chị. Thì mình đến lại nhá. Những cái sư vừa phải đánh máy á. Cảm ơn em xem hộ chị xem còn sót câu nào không? Dạ. Chị Còn sợ còn câu hỏi của vị thiền sinh Diệu Minh là dạ thưa Ban Tê, vậy nghe như là luyện tâm mình chứ không phải là người thân hay người mình ghét, có nhận được an lành hay không, phải không ạ? Ý là liên quan đến rải tâm từ. So basically we are just practicing with our mind. The aim is not for other people or the one we hate to receive peace, right, Bante? All of those benefits are there in loving kindness. But at this moment, because you are following this retreat so that you gain power over your mind, and you can then use it for your success and happiness in this life, in next life, and also for attainment of Nibbana, you mostly emphasize your attitude, purifying your attitude, purifying of your knowledge, and gaining wisdom. Then later, as you get special powers, such as the ability to allow an evil person to be happy, you can then achieve whatever you want, and you can also make other people's happy as well. So the aim of this retreat is not to make your enemy happy. It is not to make others happy. It is to show you how to gain control, how to gain power over your mind. That's all. And then the way you use your power over your mind, that's your business. My job is only to show you how to get the power. Then you use it the way you want. Tất cả mọi thứ thì đều có thể được thành tựu trong cái tâm từ, nhưng mà trong cái khóa thiền này á, thì cái mục đích của ta chỉ có là để ta có được cái sự kiểm soát, có cái sức mạnh trước tâm trí của mình, và để mà ta có thể thành công và hạnh phúc được trong đời này và đời sau, và để ta có thể chứng đắc được niết bàn, và để ta có thể thanh tịnh được cái thái độ của mình, cái tri thức của mình, và đạt được trí tuệ. Và khi mà bạn đã có cái sức mạnh rồi á, thì bạn có thể dùng sức mạnh để làm cái điều mà bạn muốn, và một trong những điều đó là bạn có thể làm cho những người khác được hạnh phúc. Nhưng mà cái mục đích của khóa thiền này thì không phải là để làm cho ai hạnh phúc, mà chỉ đơn giản là để thể hiện cho bạn thấy rằng bạn phải đạt được cái sức mạnh, cái sự kiểm soát với tâm của mình. Và khi mà bạn đã có sự kiểm soát, có sức mạnh trước cái tâm của mình rồi, thì bạn làm gì với cái sức mạnh đó là việc của bạn. Còn cái công việc của tôi chỉ là chỉ cho bạn cái cách để mà có sự kiểm soát được cái tâm của mình thôi. Hết rồi đúng không Thắm ơi? Dạ. Có một câu của vị thiền sinh Hoàng Mạnh Hữu của cô Diệu Âm đúng không em? Của anh Hoàng Mạnh Hữu, xin ngài chia sẻ tài liệu mà ngài dạy đi ạ. Anh Hoàng Mạnh Hưởng tài liệu thầy dạy rất hay về y học, nó sẽ giúp ích không chỉ thiền quán mà còn giúp ích cả về phòng bệnh không tiếp ban tổ chức ở trên thầy thiền sinh không ạ? Anh muốn xin cái slide đúng không anh ơi? Đúng rồi đấy. Anh muốn xin cái bản trình chiếu đó đúng không? Cái bản trình chiếu đó đúng không? Đúng rồi đây. Dear Bante, your lecture is very interesting, and there's a lot of knowledge about medicine, about medical knowledge, and that would be very beneficial not only in meditation but also in understanding the body to prevent illness. Can I have the slide, Bante? Excuse me? Can I He wants. Can I have the slide? The he wants the PowerPoint. slides. Yes. He can download the videos of the Theravada, Phật Giáo Theravāda, right? Phật Giáo Theravāda. Phật Giáo, okay. Phật Giáo Theravāda, and he can present them anywhere he wants.
You mean the recording of this lecture? That's right. That's right. But I don't want to give the slides because first, I worry that there could be a copyright problem. And second, they are still alive. Many changes are happening there. Basically, every meditation retreat, the presentation looks a little different. Yes. Many of you Yes. who have followed 5-10 meditation retreats with me have never heard some of the things that I have said during this presentation. Yes. So I'm updating the presentation and adding their new things, sometimes consolidating things. So I'm even removing things, but of course I substitute them by something better. So the presentation is evolving. So rather than providing the presentation which changes, I like to provide, I like to encourage you to get the videos of this presentation. Yes. Nếu mà anh vào cái trang Phật Giáo Theravada thì mình tải được những cái bài giảng á, thì mà sư đã giảng về cái phần này và mình có thể xem lại bất cứ lúc nào. Còn việc gửi slide thì sư không có muốn gửi, thứ nhất là lý do bản quyền, và thứ hai nữa là cái bản này thì sư vẫn còn đang cập nhật, sửa chữa, và nếu mà các bạn tham gia những cái khóa thiền 5 ngày 10 ngày trước đó của sư thì các bạn sẽ thấy là có những cái nội dung mà các bạn chưa bao giờ thấy ở trong những cái khóa thiền cũ. Tại vì là những cái bài giảng này là sư còn thêm này, rồi tổng hợp này, và thay bỏ một số phần và thay những cái phần tốt hơn vào, và sư còn đang phát triển cái slide này rất là nhiều. Cho nên thay vì mà mình nhận một cái bản mà không có cập nhật á, thì mình nên xem cái video, thì đó là cái sự khuyến khích anh ạ. Cảm ơn Linh nha. For those of you who are planning and wondering if you would like to attend some more retreats with me, I can already make you, how to say that, make you curious, because I have two big plans for this presentation. One, I want to add more details about the liquids. So we'll be going through the liquids, you know, like the phlegm, pus, urine, blood, snot, and so on. I want to add more information about that, more details. And also I want to add details about the 5 senses, the eye, ear, nose, tongue, body. So already now there is a little bit of it, but I feel it is very insufficient. So those are some plans that I'm thinking about that I could definitely expand, because the section on layers is huge, is about 4 times, I think about 4 times or 3 times bigger than the rest. And the rest is 3 parts of the presentation. So 1 quarter of the presentation is 3 times bigger than the 3 parts of the presentation. And so especially the part on the brain and the part on the liquids, they surely would deserve some kind of expansion, so that you get more details and better understanding of how they work, how they function, how they're related to each other. Và đối với những cái quý vị mà đang có dự định là tham dự tiếp cái khóa thiền sau của sư á, thì sư có những cái điều mà sẽ quý vị rất tò mò đó. Đó là sư sẽ bổ sung thêm, cập nhật thêm, chẳng hạn như cái phần về chất lỏng thì sẽ không chỉ có đờm, máu, mủ vân vân, mà sẽ có cập nhật thêm những kiến thức mới. Và sư còn dự kiến là sẽ cập nhật thêm cả phần ngũ căn, mắt, tai, mũi, lưỡi, thân vào cái bài giảng nữa. Và bây giờ thì cái phần đó là vẫn chưa được hoàn thiện, sau này sẽ còn được mở rộng nhiều nữa. Và hiện thì cái phần mà về các lớp thì là một cái phần rất là lớn, và nó còn lớn hơn cả 3 cái phần kia. Nhưng mà về sau thì cái phần về não và về các chất lỏng thì sư sẽ mở rộng hơn nữa, để chúng ta biết được thêm nhiều chi tiết và các bộ phận này hoạt động như thế nào, thực hiện những chức năng như thế nào, và chúng có liên hệ với nhau như thế nào. So at this moment, we are on slide 89 out of 167. So about a half of the presentation is done, and we have yet one more half to go through. Đến giờ phút này là ta đi được đến slide số 89 trên 167 slide rồi. Ta đi được nửa đường rồi, và còn một nửa đường nữa để đi tiếp.
Okay, last question. Xin chỉ cho con làm thế nào để tránh khỏi sự lo sợ và ghê tởm khi con quán thể trược. Con luôn nhắc nhở tránh niệm và giải tâm từ nhiều nhưng vẫn không thể tránh khỏi khi đối diện sự thật của nó, và lúc con không thể ngủ được và ăn được ngon miệng khi nghĩ về chúng. How do I eliminate fear and disgusting feelings when I observe the repulsiveness of the body? I remind myself to be mindful and to radiate loving kindness a lot, but I couldn't avoid it. Now I can't sleep well and I can't eat well. I think you forgot about yourself. Remember on yourself. Loving kindness for yourself is the basis for your loving kindness anyway. So when you radiate loving kindness, you start with muscles and then you radiate peace. You do not really radiate peace, you are mindful of your peace. Now at this level, hopefully you will not get headache if you realize that you are doing it for yourself. Now, I usually do not like to teach people to radiate loving kindness to themselves because they get headache. And I don't want my students to get headache. So if you feel confident that you will not get headache, you can radiate loving kindness for yourself. It is recommended by the Buddha. It is recommended, well, not specifically by the Buddha, but it is specifically recommended by the commentaries by the great masters. It is possible to radiate loving kindness to oneself and be very happy and very successful. It's just that some people just get headache. Maybe 1 in 10 people, maybe 1 in 5 people, but I don't want 1 in 5 of my students to get headache. I don't need that. I don't want to resolve those problems. So I don't teach you loving kindness for yourself. But again, if you feel confident, you can radiate loving kindness to yourself. How do you do it? Well, then when you feel you're peaceful and you have enough peace and you're established in peace, you can wish for yourself. May I be in peace. So as you radiate loving kindness in this way to yourself, you are very clear about the fact that your peace matters. And when it becomes part of your nature, when it becomes natural or habitual for you to wish yourself peace, then meditating on repulsiveness of the body will no more be challenging. I see. Yes. Thank you very much, Bante. Would you like to leave now? Or, sư nói là có vẻ là chị đã quên về bản thân mình rồi á, và khi mà mình nhớ về bản thân mình á và cái tâm từ cho mình ấy, thì là nền tảng của cái tâm từ của mình. Thế cho nên là khi mà mình giải tâm từ và mình bắt đầu với các bó cơ, và sau đó thì khi mà mình có cái sự bình an rồi thì mình chánh niệm trên cái sự bình an đó. Thì nếu mà mình thực hành giải tâm từ cho bản thân mình thì hy vọng là mình sẽ không bị đau đầu ạ. Vì nhiều người á, khi mà người ta giải tâm từ cho người ta thì người ta bị đau đầu. Cho nên là tôi thường không có dạy cái kỹ thuật này, bởi vì là tôi không muốn, tại vì là khi mà giải tâm từ cho bản thân mình thì thường là khoảng 1 trong 5 người hoặc là 1 trong 10 người, cứ 10 người hoặc 5 người là như vậy thì một người bị đau đầu, thì tôi cũng không thích cái điều này, nên là tôi không có dạy, bởi vì tôi cũng không muốn giải quyết các cái vấn đề khi mà cứ 5 thiền sinh hay là 10 thiền sinh lại có một người bị đau đầu. Nhưng mà nếu mà bạn mà cảm thấy thực sự tự tin là bạn sẽ không bị đau đầu thì bạn có thể giải tâm từ cho bản thân mình. Cái này là không phải là được Đức Phật đề xuất, mà là được các cái vị đại sư đề xuất, và được nó nằm ở trong cái phần chú giải, nó nằm ở trong bản chú giải. Và hoàn toàn là mình có thể giải tâm từ cho chính bản thân mình và mình vẫn có thể hạnh phúc và thành công. Nhưng mà chỉ có vấn đề duy nhất là một số người thì sẽ bị đau đầu thôi. Và nếu mà bạn tự tin thì bạn có thể làm được như vậy ạ. Tức là bạn sẽ đi một vòng bó cơ, và sau khi mà bạn có sự bình an, bạn an trú được ở trong sự bình an, thì bạn sẽ giải tâm từ cho chính bản thân mình. Nguyện cho tôi được bình an. Đó. Thì đó là cái cách mà mình giải tâm từ cho bản thân mình, và bạn sẽ nắm được rất rõ ràng là cái sự bình an của bạn thì nó cũng rất là quan trọng.
Và khi mà nó đã trở thành một trong những cái tính chất của bạn rồi á, thì nó sẽ trở thành một thói quen, nó sẽ trở thành một thói quen là bạn nguyện cho bản thân mình được bình an. Và khi đó thì mình sẽ quán cái thể trược thì nó sẽ không bị khó khăn nữa. Shanti Kim Hoa wanted to say something. Cô Trần Thị Kim Hoa ơi. Cô Trần Thị Kim Hoa ơi. Yes, Ms. Bante. Yes, now I understand clearly. Yeah, thank you very much, Bante. Thank you. Very well. It was a pleasure to see you, everybody. Those who would like to meditate with me in Vietnamese, make sure you wake up tomorrow at 4 a.m. May you be happy, may you be healthy, and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you very much, Bante. May you also get the same multifold. Thank you. Rất vui được gặp lại quý vị trong buổi ngày hôm nay. Và những quý vị nào mà muốn thiền với sư bằng tiếng Việt thì hãy đảm bảo là mai mình dậy đúng 4 giờ sáng nha. Dạ. Chúng con thành kính tri ân ngài thiền sư, kính tri ân chị Linh đã giúp đại chúng chuyển ngữ sang tiếng Việt, và kính tri ân quý vị đã đến tham gia buổi pháp thoại hôm nay ạ. Xin tri ân ban tổ chức nha, xin tri ân